Biểu muội để tìm cảm giác mạnh. Lúc đi nhờ xe ở vùng không người, chủ động đề nghị dùng thân xác trả tiền xe. Tôi khuyên em đừng liều. Đội cứu hộ sắp tới rồi. Nhưng em khinh khỉnh nhìn tôi. Dù sao cũng ở vùng không người. Chơi bạo tới đâu nhà cũng chẳng biết. Chị sợ gì? Sau đó biểu muội mất tín hiệu ở biên giới. Nhà tốn bộn tiền chuộc em về. Ai ngờ em bị hành tơi tả, gầy rộc đi. Lại đổ hết tội lên đầu tôi. Nếu chị hai lúc đó đưa ngay 8.000 tệ tiền đường, tôi đâu tới nỗi trả nợ không nổi, mà bị bán cho bọn buôn người. Tôi bẩn cũng được, nhưng chị hai phải chết. Cuối cùng tôi bị nhà cậu quẳng ra vùng không người, cho thú hoang gặm nhấm sạch sẽ. Mở mắt ra, tôi sống lại đúng lúc biểu muội Liệu như yên đứng bên đường vẫy xe. Có xe tới rồi. Cứu mạng, cứu mạng. Chiếc xe tải từ từ dừng trước mặt chúng tôi. Tài xế anh Long hạ kính xe, mắt khó chịu lướt qua cái áo dây của biểu muội, miệng nhếch lên cười. Hai tiểu mỹ nhân, có gì cần giúp không? Biểu muội ném cho anh ta cái nhìn lẳng lơ. Anh ơi, xe tụi em hỏng rồi. Anh chở tụi em một đoạn được không? Thằng ngồi ghế phụ nghe xong, nhếch mép cười. Hết giá trên trời. Được thôi, nhưng em trả nổi tiền đường không? Giá cố định 8.000. Biểu muội lưỡng lự giây lát, rồi kéo dây ao súng thêm tí. Anh ơi, em còn là sinh viên. Làm gì có tiền, hay tụi em phục vụ mấy anh để trừ tiền xe nhé. Em học múa đây. Mấy anh chắc chắn hài lòng. Mấy thằng nhìn nhau, cười đầy ẩn ý. Đây là em tự nói đấy nhé. Lên xe đi, đường dài đằng đẵng. Tụi anh đang chán chẳng có gì chơi. Biểu muội mừng rơn, lôi tôi lên xe luôn. Lần này tôi không kéo em lại nữa, chỉ gỡ tay em ra, nhìn chằm chằm anh Long. Anh ơi, đội cứu hộ sắp tới rồi. Em phải ở lại chờ người kéo xe. Mấy lời em tôi vừa nói là đùa thôi. Ra khỏi đây an toàn, em sẽ bảo nhà nó chuyển tiền xe cho anh. Thêm WeChat để tiện chuyển khoản đi. A Long lập tức lôi điện thoại ra, nhưng biểu muội chặn lại. Con lườm tôi một phát, thì thào với tôi. Chị định làm gì vậy? Chị không đi cùng em sao? Chị làm chị kiểu gì thế? Chị yên tâm để em đi với họ hả? Chị chẳng thèm cản em một chút. Ai biết đội cứu hộ bao giờ tới. Đến nước này rồi, chị đừng giả vờ đoan chính nữa được không? Tôi nghe mà tức cười luôn. Đây chẳng phải tự em chọn sao? Em lớn rồi, chị tin em tự chịu trách nhiệm cho lựa chọn của mình. Nói xong tôi đi quét mã thêm WeChat anh Long. Em bỗng hét lên, anh ơi, nhà em nghèo lắm. Gia đình em chẳng bao giờ trả tiền xe cho em đâu. Nhà chị ấy có tiền, anh phải chở chị ấy thì mới đòi được tiền. Mặt tôi lạnh tanh ngay tức khắc. Thật vừa ngu vừa ác. Nghe vậy, nụ cười trên mặt đám đàn ông biến mất. Lườm tôi từ trên xuống dưới, tôi lạnh lùng liếc biểu muội. Quay sang nói với đám đàn ông, anh xem em tôi kìa, da trắng mịn thế. Còn bông tai Dio, túi LV nữa. Giống nhà nghèo sao nổi. Nếu ba mẹ không cưng em ấy, sao dám chi tiền mua xe, cho em ấy tự lái đi chơi thế này. Còn là xe AMV đấy, chẳng rẻ chút nào. Dù bông tai với túi là hàng nhái cao cấp, nhưng tôi không lo mấy thằng này nhận ra. Quả nhiên, chúng liếc bông tai xong, mặt khó chịu nhìn chằm chằm biểu muội. Đùa tụi anh hả? Biểu muội trợn tròn mắt, lắc đầu với đám đàn ông. Em định mở miệng, tôi ngắt lời ngay. Mấy anh không tin thì xem cái này. Màn hình điện thoại tôi hiện vòng bạn bè của em, để khoe mẽ hình tượng tiểu thư nhà giàu. 1 tiếng trước em đăng video đua xe, còn thêm caption, xe mới mua, lái sướng mê ly. Mấy thằng đối chiếu video, mặt hầm hầm nhìn biểu muội. Biểu muội tức điên, lao tới định đánh tôi, nhưng bị tôi đẩy ra. Tôi tiện tay bật ghi âm điện thoại, nhét vào túi. Biểu muội, nếu em không muốn đi với họ, thì ở lại đợi đội cứu hộ đi. Đây vẫn còn sóng, họ đâu ép được tụi mình. Nhắc tới đội cứu hộ, mắt đám đàn ông lóe lên chút không cam lòng. Gần giọng, hai đứa rốt cuộc đi không? Không đi thì tụi tao đi đây. Không được, chị phải đi với em. Thì em đừng đi, đừng đuổi theo cái kích thích gì nữa. Em là con gái, lên xe mấy thằng đàn ông lạ không ổn đâu. Nói xong tôi còn kéo tay áo em. Biểu muội,
Em không được đi với họ. Em mà đi, cậu mợ sẽ nghĩ sao? Chị không thể vô trách nhiệm thế được. Giờ chị gọi cho cậu luôn nhé. Chỉ cần cậu đồng ý, em đi ngay lập tức. Mặt biểu muội biến sắc ngay tắp lự. Chị không được gọi cho họ. Em đi ngay bây giờ đây. Chả trách không thằng nào thèm chị. Đồ vừa già vừa xấu. Để xem chị đoan chính được bao lâu. Nói xong em chạy vèo tới xe tải. Tôi thấy thế hét to, còn em thì sao? Có bạn trai chưa? Em đắc ý cười với tôi. 3 năm đại học, em chưa có 30 bạn trai. Thì cũng 28. Chị biết cảm giác với từng loại đàn ông khác nhau không? Chị chắc trên giường còn chẳng đổi nổi tư thế. Em đi hưởng lạc đây. Chị cứ ôm cái trinh tiết sống hết đời đi. Giỏi thật đấy. Tôi mở điện thoại, tắt ghi âm. Hy vọng cậu mợ nghe đoạn này sẽ tự hào về con gái mình. Cửa xe đóng lại. Xe tải chạy mất. Tôi vội mở xe mình ra. Lấy túi máu chuẩn bị trước khi tới vùng không người. Xé ra, bôi đầy lên mặt luôn. Rồi tôi gọi video cho cậu. Khi khuôn mặt nghiêng nghiêng hiện giữa màn hình, cậu sợ tới mức chửi thề luôn. Mày định chết hả? Tôi mặt đỏ làm dọa ai đây? Tôi làm giọng yếu ớt, cậu ơi, không xong rồi, tụi con gặp chuyện ở vùng không người. Cậu ngớ ra một giây. Nhìn kỹ mặt tôi. Máu thật luôn hả? Ba tôi bất ngờ nhảy vào màn hình, gào lên, Tiểu Nhất. Con gọi đội cứu hộ chưa? Con có sao không? Mau gửi định vị cho ba. Ba tới cứu con ngay. Mẹ tôi cũng hít một hơi lạnh, lo lắng tìm kiếm gì đó trên màn hình. Như Yên đâu? Nó không sao chứ? Tôi cười nhạt, kể lại toàn bộ sự việc. Ai ngờ cậu nổi trận lôi đình. Mày nói bậy cái gì đấy? Con gái tao từ nhỏ thấy đàn ông là đỏ mặt, sao lên xe mấy thằng lạ được? Tao biết mày ghen tị với biểu muội mày vì nó giỏi. Nhưng mày phải tự nhìn lại mình đi. Đừng suốt ngày nhắm vào biểu muội mày. Cậu, thật mà. Sao cậu không tin con? Con khó khăn lắm mới có sóng. Để gọi cho cậu đây. Không biết sóng lại mất lúc nào nữa. Nếu cậu không nhanh chóng chuyển tiền cho biểu muội. Nguy hiểm lắm đấy. Để con gọi cho em ấy trước. Mặt mẹ lại hiện lên trên màn hình. Mẹ lo lắng nói, hay là thế này. Mẹ chuyển tiền cho con trước, tôi dứt khoát cúp máy luôn. Rồi tắt nguồn điện thoại. Biểu muội chắc chắn không nghe máy cậu đâu. Em đang bận tận hưởng lạc thú mà. Mà em cũng chẳng gọi được cho tôi nữa. Đội cứu hộ đưa tôi cùng xe, tới chỗ an toàn xong. Tôi ghé bệnh viện trước, cho chắc ăn. Bác sĩ cho tôi truyền vài chai nước. Tôi bật máy, gọi cho ba mẹ. Ba mẹ, con tới bệnh viện rồi, hai người yên tâm nhé. Ba tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng mẹ thì lo sốt vó. Con mau gọi cho cậu con đi. Chuyện gì xảy ra thế? Đừng có nói dối đấy. Như Yên không nghe máy. Cậu con nó phát điên rồi. Tôi gật gù đồng ý. Đúng lúc điện thoại cậu gọi tới ngay. Mày giấu Như Yên đâu rồi? Nó đi cùng mày mà. Mày phải đưa nó về lành lặn. Nó mà thiếu một sợi tóc, tao không tha cho mày đâu. Tôi lấy giọng bất đắc dĩ qua loa vài câu. Rồi cúp máy. Mở ngay nhóm gia đình ra. Gửi ảnh tôi đang truyền nước. Cậu ơi, con gọi cho Như Yên. Em ấy không nghe. Các cô chú trong nhóm, nhờ mọi người tìm cách liên lạc với Như Yên giúp con được không? Tình cảnh em ấy nguy hiểm thật đấy. Chuyện lâu thế này, họ hàng đã biết hết rồi. Nhóm lập tức xôn xao luôn. Như Yên giờ nguy to rồi. Sao chưa báo cảnh sát đi? Ông Vương Đại Quân, chẳng phải chỉ 8.000 tệ thôi sao? Bà chị nhỏ làm ăn giỏi thế. Đi thèm 8.000 tệ của mày à? Thật đáng tiếc. Như Yên vốn là đứa ngoan. Chỉ tại ba mẹ nó hại đời. Mợ vẫn ra sức cãi lại. Con gái tôi từ nhỏ đã ngây thơ. Hắt bo trường nó theo đuổi. Nó còn chẳng thèm. Sao dây vào đám tài xế thấp kém được? Đừng tưởng tôi không biết. Vân Anh hồi xưa thầm thích hát bo đó. Để cướp người yêu. Nó dám bịa ra đủ thứ chuyện. Nhờ nó lừa tụi mình thì sao?
Em ơi, không trả đây này. Mợ tự tin vào con gái mình ghê. Giống hết cậu. Chẳng tin tôi lấy một chữ. Còn chuyện hát bo, rõ ràng Liễu Như Yên thích người ta, mà người ta không thèm thôi. Giờ đã gần 4 tiếng từ lúc chuyện xảy ra. Thằng tài xế gửi tôi mấy cái này. Tôi gửi vài tấm chụp màn hình chat với anh Long. Lên nhóm gia đình luôn. Tiền đường mày chuyển đâu rồi? Dám lừa tao hả? Tốt, đừng mong gặp lại con khốn này nữa. Dưới kèm ảnh biểu muội áo quần xộc xạch, mặt đầy dấu tay đỏ. Nhóm lại nổ tung lần nữa. Giọng cậu gầm lên qua tin nhắn thoại, khiến cả nhóm im phăng phắc vài giây. Tao chuyển tiền rồi đấy. Mày phải đưa con gái tao về an toàn. Tôi nhận tiền chuyển khoản, chuyển tiếp cho anh Long luôn. Vài phút sau, Long nhận tiền, nhưng gửi lại một tin lạnh băng. Giờ mới chịu đưa tiền thì muộn rồi. Tao ghét nhất loại không giữ lời. Tôi chần chừ một lúc, gửi tin, đừng làm bậy, nhưng hiện dấu chấm than đỏ. Tôi chụp màn hình gửi lên nhóm, gửi kèm đoạn thoại giọng nghẹn ngào. Cậu ơi, không xong rồi. Báo cảnh sát đi cậu.